맛집이야. 도전이라는 거를 한 것을 후회하지 않게 해준 너에게 너무너무 감사해. 지금 만날 날을 기약을 한번 해볼게. Now on, I have a new partner. Another partner. Em là bây giờ hông nhỏ nhất nữa rồi. Bây giờ thì Bước nhảy Hoàn Vũ đã có thêm thật là nhiều Hoa hậu Á hậu tham gia và cuộc chiến này không chỉ là cuộc chiến về nhảy múa mà sẽ là cuộc chiến về nhan sắc.